Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống những cây hoa phong lan khi những bông hoa trên cành đã hết. Đây là thời điểm rất thích hợp để các bạn tiến hành nhân giống cây. Các bạn hãy cắt ngang đây. Và những phần hoa đã nở xong thì chúng ta sẽ không sử dụng được. Các bạn hãy chọn những phần nhô lên như thế này. Sau đó các bạn sử dụng bột quế. Chăm sóc những cây hoa lan thì bột quế rất quan trọng. Nó sẽ giúp cho cây không bị nhiễm khuẩn. Và sau đó hãy bôi vào phần này. Nó sẽ giúp cho vết cắt được khô lại. Cây sẽ không bị nhiễm khuẩn. Các bạn sử dụng vỏ của một quả quýt. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, có tính kháng khuẩn tự nhiên, giúp cho hoa lan không bị nấm trong quá trình nhân giống cây. Sau đó các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Và chúng ta sử dụng thêm một tép tỏi. Sau đó các bạn sẽ cho tất cả vào lò. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Và với những cành hoa lan như thế này, các bạn hãy gỡ lớp vỏ này ra để nó giúp cho cây nhỏ được lớn nhanh và dễ hơn. Hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại vị trí này. Và hãy cắt lại một lần để giúp cho vết cắt không bị dập. Phần này sẽ giúp cho cành hoa được hút nước dễ dàng hơn. Và chúng ta hãy sử dụng một cây nến. Và sáp nến có tác dụng bảo vệ cho vết cắt này không nhiễm khuẩn, không thấm nước, và phần này của cành hoa sẽ không bị khô lại. Sau khi nước này đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó chúng ta hãy đặt cành hoa lan vào đây và cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho mầm nhỏ này được phát triển rất nhanh. Và phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà hãy dùng nó để chăm sóc cho những chiếc lá. Các bạn nên áp dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá không bị côn trùng
Và với những cây hoa lan, khi chúng ta áp dụng theo cách này thì những chiếc lá sẽ rất xanh. Những cây yếu ớt sẽ dần được trở nên mạnh mẽ, phát triển được nhanh hơn. Và nó cũng sẽ giúp cho những cây hoa lan loại bỏ bụi bẩn còn bám trên những chiếc lá này. Sau đó các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Bộ rễ của cây sẽ luôn được bảo vệ. Và những cây hoa lan nó sẽ được phát triển rất xanh tốt, rất khỏe mạnh theo cách đơn giản này. Và sau đó hãy lấy cành hoa lan ra. Các bạn hãy sử dụng mút cắm hoa. Nó có tác dụng để giúp cho hoa lan được giữ ẩm. Sau đó các bạn sẽ đặt vào như thế này. Và tiếp theo, hãy ghim cành hoa lan vào đây. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào. Và chỉ bao nhiêu đây nước. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước cho chậu cây. Đặt ở những nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Phần này sẽ được hút ẩm lên để hỗ trợ cho cành hoa luôn được giữ ẩm. Và cách làm này, cây hoa lan sẽ được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Và sử dụng những nắp nhựa không cần khoét lỗ ở trên đây. Đậy lại và chờ cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo, khi độ ẩm đã được duy trì tốt và đầy đủ. Hoa lan nhỏ đã được phát triển. Một trong những cách làm rất đơn giản và dễ. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan nhỏ được phát triển nhanh hơn từ cành hoa. Khi các bạn đặt vào môi trường như thế này thì nó sẽ tương tự như một nhà kính thu nhỏ. Và cách làm đơn giản này sẽ giúp cho cây được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đặt cây hoa lan này vào đây. Các bạn sẽ để vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Khi độ ẩm được duy trì đúng và đầy đủ, nó sẽ giúp cho hoa lan nhỏ được dễ dàng phát triển nhanh hơn. Một cách rất đơn giản để các bạn giúp cho hoa lan phát triển nhanh hơn từ cành hoa. Tùy vào giống hoa lan, có những cây rất nhanh và có những cây rất chậm.
nên các bạn cần phải kiên nhẫn, thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được hồi sinh, phát triển được nhanh hơn. Rễ cũng đã phát triển thêm. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đặt vào đây. Các bạn có thể dùng nước để phun sương 5 ngày một lần, để nó giúp cho cây được lớn nhanh hơn. Và chúng ta sẽ tiếp tục đậy lại. Các bạn sẽ để vào vị trí cũ. Và kết quả sau 3 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển rất tốt. Với phương pháp đơn giản này, những cây hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh từ cành hoa. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Một trong những cách rất đơn giản để giúp cho hoa lan có thể phát triển được nhanh hơn. Khi các bạn sử dụng cách làm này, thì hoa lan nhỏ sẽ được hồi sinh rất nhanh từ cành hoa. Rễ cũng đã phát triển thêm. Và các bạn hoàn toàn để chúng ta giúp cho hoa lan được phát triển nhanh hơn. Giai đoạn này, các bạn có thể dễ dàng trồng lại cây để giúp cây phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Kết quả rất tuyệt vời. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem. Và trên kênh cũng đã có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp. Bây giờ chúng ta sẽ trồng lại cây hoa lan này. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Và với những phương pháp như thế này, đòi hỏi các bạn cần phải kiên nhẫn. Cho thêm một ít rêu vào đây để cây vỏ được giữ ẩm tốt hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.